Hôm nay mình sẽ thử món ăn khoái khẩu của mình, đó là cháy và cá ruội rim nước mắm. Đây là một món mà mình rất là thích ăn. Đơn giản này thôi, miếng cháy rồi cho các chú cá ruội rất là xinh xắn này lên. Và nếu các bạn cũng muốn thử món ăn tuyệt hảo này, đặc sản Hải Phòng, thì các bạn làm ơn hãy để lại tin nhắn hoặc gọi điện về số điện thoại và nhắn tin về kênh Đại Người Chân nhé. Và các bạn đừng quên là bên mình vẫn bán ruốc tôm bè bè đặc sản Hải Phòng, nhà làm, chất lượng đảm bảo. Và nếu các bạn đặt 3 hộp thì bọn mình sẽ tặng thêm 1 hộp. Các bạn đặt 2 hộp thì bọn mình sẽ free ship. Và các bạn đặt 1 hộp thì bọn mình xin phép được lấy 30k tiền ship. Xin chào tất cả các bạn, và có thể nói là hiếm một quốc gia nào trên thế giới mà phải đối mặt với các thông tin có thể nói là thêu dệt về quốc gia mình như Triều Tiên. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ đi thăm một vài cơ sở để kiểm chứng xem các thông tin mà chúng ta đọc được trên báo chí, trên các phương tiện truyền thông đại chúng có đúng với cái thực tại ở Triều Tiên hay không. Tại vì nếu mà các bạn theo dõi tin tức về Triều Tiên ấy, thì chắc là khoảng tầm đến 99% các thông tin về Triều Tiên là thông tin tiêu cực. Ví dụ như thông tin về nạn đói khủng khiếp ở Triều Tiên, rằng lương thực không đủ để cung cấp cho dân chúng, do vậy mà người dân có người phải để ăn thịt lẫn nhau, và còn nhiều thông tin khác nữa. Và trong cái video ngày hôm nay chúng ta sẽ đi kiểm chứng xem cái độ thực hư nó như thế nào. Và trong hành trình ngày hôm nay, sau khi đi thăm các bức tượng của các vị lãnh đạo ngày xưa của Triều Tiên, thì bọn mình có cơ hội được đi để khám phá một số cơ sở của Triều Tiên. Và theo mình thì đây là một cơ hội tuyệt vời để chúng ta tìm ra câu trả lời cho một vài câu hỏi mà không chỉ mình mà các bạn chắc chắn cũng sẽ rất là thắc mắc. Và trên xe này họ đang chơi nhạc Nga. Nhạc Nga ở đây với nhạc Triều Tiên là loại nhạc rất là phổ biến. Và trước khi tới thăm các cơ sở đó thì bọn mình tạt qua một cái trường dạy võ, và bây giờ chúng ta đang xem các em học sinh, những người tập taekwondo, thể thao ở Triều Tiên là một cái hình thức hoạt động rất là được yêu thích của giới trẻ. Và thể thao của Triều Tiên nói chung ấy cũng đạt được rất nhiều thành tựu trong các kỳ Olympic. Và trước khi đến với Triều Tiên thì đương nhiên mình cũng đã dành một chút thời gian để tìm hiểu về quốc gia này. Thông tin về Triều Tiên thì cũng vừa nhiều và cũng vừa ít. Đặc biệt các thông tin về lương thực, thực phẩm, về y tế là thông tin mà mình rất là đặc biệt chú trọng và quan tâm. Tại vì khi mà các bạn tìm hiểu các thông tin này thì đại đa số thông tin đều là tiêu cực, đều vẽ một bức tranh rất ảm đạm, rất là tối tăm, rất là u ám với người dân Triều Tiên. Đặc biệt thông tin về dịch vụ y tế như các thông tin mà chúng ta có thể dễ dàng tìm thấy trên mạng như sau đây. Cụ thể là nếu các bạn tin vào những cái bài báo như thế này thì người Triều Tiên là đang phải đối mặt với những cái khó khăn rất lớn về mặt y tế. Cụ thể là họ không có thuốc để điều trị, rồi họ không sản xuất kịp thuốc và các dụng cụ y tế để điều trị, để chữa bệnh cho người dân. Và hôm nay bọn mình có cơ hội được tới thăm một hiệu thuốc của Triều Tiên. Và nhân cơ hội này chúng ta sẽ tìm hiểu xem điều đó đúng hay sai, thực hư như thế nào. Là liệu người Triều Tiên có đúng là đang rất hiếm hoi về thuốc thang hay không.
Có thể nói là đây là một trong những cái nơi mà mình rất háo hức khi được biết là sẽ được tới thăm. Tại vì là mình rất quan tâm xem là những cái việc mà chăm sóc sức khỏe, hệ thống chăm sóc sức khỏe của người Triều Tiên như thế nào, và cái việc mà cung ứng thuốc thang của người dân ra sao. Lạnh hơn cả châu Âu. Các bạn biết đây rất gần Nga, như ở vùng Viễn Đông. Vùng Viễn Đông thì lạnh như nào chắc là ta cũng có thể mường tượng ra được. Và chuẩn bị bước vào cái hiệu thuốc này. Ấn tượng đầu tiên là hiệu thuốc này cũng giống như tất cả các hiệu thuốc khác trên thế giới thôi, sạch sẽ, rộng rãi, thoáng đãng. Và đây là tầng 1. Ở tầng 1 này thì là cô diễn viên bảo là không phải là tầng dành cho khách du lịch, và bọn mình chỉ được phép quay phim qua loa ở đây thôi, không được đứng, không được nán lại ở đây quá là lâu. Và nếu mà quay cũng chỉ được quay sau lưng những người dân vào mua thôi. Nếu mà các bạn nhìn qua đây thì thuốc thang rất là đầy đủ. Thuốc của Triều Tiên, thuốc của Nga rất là nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ lên tầng 2, là cái tầng mà các bạn có thể quay phim chụp ảnh thoải mái để xem là cái hiệu thuốc này trang thiết bị như thế nào và họ có đủ thuốc không. Đây các bạn thấy như chúng ta thấy thuốc ở đây không thiếu, phải nói thẳng một câu như vậy, không thiếu. Họ có đầy đủ tất cả các loại thuốc. Và đương nhiên mỹ phẩm cũng rất là nhiều, mà đây là các loại mỹ phẩm được người Triều Tiên tự sản xuất ra. Các bạn thấy đây, khi nhìn qua đây thì thuốc thang rất là nhiều, có đầy đủ các loại thuốc chữa hầu hết các loại bệnh, và nhân sâm của Triều Tiên cũng vô vàn rất là nhiều, và ở đây các bạn có thể mua thoải mái. Nhân sâm trông có vẻ cũng là rất là tốt. Không biết là nhân sâm của Triều Tiên với nhân sâm của Hàn Quốc thì như thế nào. Và ở đây còn có rất nhiều các loại, có vẻ như là loại rễ cây, các loại thảo dược của bản địa của Triều Tiên. Very popular in China also. Oh, can you show me? For brain disease, you know, brain disease, and also other kinds of disease. It is very good for curing disease. Vậy cô bán hàng rất là niềm nở, rất tiếc là cô không nói tiếng Anh, mà cô ấy chỉ nói được tiếng, đương nhiên là tiếng Triều Tiên và tiếng Trung Quốc thôi. Cô ấy cũng tư vấn rất là nhiệt tình, vui tươi, niềm nở. Và khi hỏi thì cô bảo là đây có tất cả các loại thuốc, và đại đa số các loại thuốc ở đây đều được sản xuất chính tại Triều Tiên. Một số các loại thuốc khác ấy, thì được nhập khẩu từ Trung Quốc và từ Nga. Đó là hai nước chính. This one. Only you can find this only in Korean. Can I see it? What is Yes. This is, you know, our traditional method. And it is very good for brain disease, and also the other parts you can read it in your own, because you know this one ingredients treat high fever tissue
How would you translate it to English? I think this is our only Korean word. Và ở đây mình tìm ra một loại rượu ở đây họ bán rượu. Rượu này là rượu hổ cốt tửu, tức là rượu làm từ xương hổ thật đấy. Ngoài ra Triều Tiên họ cũng sản xuất thuốc Viagra dành cho các quý ông. Thông qua cuộc trò chuyện với những người hướng dẫn người Triều Tiên thì mình biết được một điều rằng người Triều Tiên không hề thiếu thuốc các bạn ạ. Họ có đầy đủ thuốc thang chữa mọi bệnh, bệnh viện là cũng rất là hiện đại như lời kể của họ. Và ngoài ra họ còn kể rằng chính phủ rất là quan tâm tới hệ thống y tế và chăm sóc sức khỏe cho người dân và tạo mọi điều kiện để người dân có thể chữa bệnh một cách tốt nhất khi có bệnh. Và thuốc thang ở đây người dân có thể đến hiệu thuốc mua thoải mái với giá khá là ưu đãi. Đó là lời kể của những người dân Triều Tiên mà mình nghe được trong chuyến đi này. Còn một điều nữa mà mình cũng rất là quan tâm và muốn tìm hiểu khi tới Triều Tiên, đó là vấn đề về lương thực thực phẩm. Và nếu mà các bạn đọc các tin tức trên mạng ấy, thì các bạn có thể hình dung là Triều Tiên là một cái nơi mà đang xảy ra một cái nạn đói vô cùng khốc liệt, vô cùng kinh hoàng. Bây giờ chúng ta sẽ vào thử một siêu thị để xem là điều đó có đúng hay sai. Và những thông tin kiểu này về tình trạng lương thực thực phẩm ở Triều Tiên có rất nhiều trên mạng. Ví dụ như Triều Tiên đang đối mặt với tình trạng thiếu lương thực. Người dân rất đói khổ và chính phủ thậm chí phải phân phối thức ăn. Ở đây là một cái siêu thị bọn mình đang chuẩn bị vào thăm. Ở cái gian đầu tiên thì họ bán quần áo, các loại trang phục truyền thống của Triều Tiên. Và đây có một bức tranh rất là đẹp, tranh phong cảnh rất là đẹp. Và có một điều mình nhận thấy ở đây là tất cả các cái cơ sở, các cái siêu thị, các cái cửa hàng đều rất rộng rãi, thoáng đãng, trang trí rất là đẹp. Ở đây còn có cả một quầy bar bán nước hoa quả, cocktail. Và ở đây các bạn thấy đây, có tất cả các loại rượu của nước ngoài, kể cả các loại rượu của phương Tây, không thiếu bất kỳ một loại nào cả. Rất là nhiều và đầy đủ. Nhân sâm ngâm rượu chắc chắn là rất là ngon. Quầy tiếp theo đây là các loại lương thực thực phẩm, đỗ, gạo. Do you have music CD here? Do you have music CD here? Rượu thuốc lá ở Triều Tiên rất là nhiều. Và đây là các sản phẩm mà họ tự sản xuất. Còn đây là một số sản phẩm khác. Bim bim, bánh kẹo. Còn đây là các loại đồ dùng thủ công, trang tự làm.
Bên cạnh nữa là cái khu vực bán đồ lưu niệm, các trang phục truyền thống của Triều Tiên. Đây cũng là các đồ thủ công. Các cô bán hàng rất là xinh tươi. Không biết là ở Triều Tiên họ có ngặt nghèo trong cái vấn đề tuyển người không, chứ ở đâu đi đâu các bạn cũng thấy các cô bán hàng rất là xinh tươi, rất là xinh đẹp. Không biết là họ có tuyển người phải có sắc thì mới được bán hàng như này không? Và các bạn biết không, trong phòng này không có lò sưởi. Lạnh, có lẽ là lạnh hơn cả bên ngoài. Tại bên ngoài nóng quá mặt trời, vậy mà còn ấm hơn một chút, trong này rất là lạnh. Và các cô gái bán hàng ở trong cái siêu thị này, các bạn thấy đi, ăn mặc rất là mỏng manh, không có áo khoác, lạnh vô cùng luôn. Đó là cái lạnh, là cái thứ mình phàn nàn duy nhất ở đây. Ngoài ra ở đây thì có vẻ những khá là trống người, không biết là người dân mua bán ở đâu. Hiện nay chỉ có một vài người là bọn mình khách du lịch thôi. Và nói chung là trong những ngày đây thì mình không có cảm giác rằng là người Triều Tiên đói khổ như những gì mà chúng ta đọc và chúng ta thấy được ở các phương tiện thông tin đại chúng. Còn riêng với khách du lịch thì các bạn được thiết đãi như một vị hoàng đế, tại vì ở đây có rất nhiều loại thức ăn. Các bạn ăn thoải mái thôi, đặc biệt là hải sản có rất là nhiều. Chỉ có những bức tranh rất là đẹp. Thấy cả siêu thị không có bóng người nào cả, ngoài mấy khách du lịch ở đây ra rồi còn đâu, trống trải, không có một ai đến đây hết. Và cũng cần phải nói thêm rằng đó là một trong các cửa hàng mà bọn mình với tư cách là khách du lịch, là người nước ngoài, được phép vào thăm. Còn ở bên ngoài chợ người ta bán như nào ấy, thì là họ không cho phép người du lịch tới thăm. Nghe nói là người dân Triều Tiên cũng có chợ ở ngoài trời, họ cũng họp chợ, và ở đó họ có những sản phẩm về nông nghiệp, rồi tất cả các sản phẩm họ mang ra trao đổi, bán với nhau. Và có một điều nữa mình cũng nhận thấy khi ở Triều Tiên, đó là khi đi trên các con phố, ở mặt đường ấy, thì hầu như không thấy các cửa hàng cửa hiệu lắm, rất là ít. Không biết vì lý do gì, có khả năng là họ có những cái nơi riêng để bán các sản phẩm đó trong các siêu thị, trong các mall, trong các cái trung tâm thương mại chăng. Và như vậy có thể nói là sau khi đi thăm hai cái cơ sở này, hai cửa hàng này, thì mình có thể đưa ra một cái nhận định nho nhỏ rằng tất cả những cái gì mà mình đọc được ấy thì là không đúng lắm với cái thực tế mà mình chứng kiến được ở Triều Tiên. Người Triều Tiên họ vẫn có đầy đủ thức ăn, vẫn có đầy đủ quần áo mặc, vẫn có đầy đủ thuốc thang để chữa bệnh theo cảm nhận của cá nhân mình. Còn việc tin hay không tin các bài đăng trên các phương tiện truyền thông thì đó là quyền của mỗi người. Tuy nhiên, mình chỉ có một lời khuyên nho nhỏ là đối với cá nhân mình ấy, thì mình chỉ tin khi mình chứng kiến tận mắt những cái gì mà mình thấy. Còn tất cả những cái gì mà mình đọc được, nghe được chỉ mang tính chất tham khảo thôi. Tại vì những trải nghiệm, những gì mà mình chứng kiến được sau khi đã kinh qua 193 nước đã dạy mình một bài học như vậy. Và tiếp theo chúng ta vào thăm một cửa hàng rất đặc biệt. Đây là cửa hàng bán các loại sách báo, và cụ thể là các ấn phẩm ngoại ngữ. Ở đây các bạn có thể mua rất nhiều những cái thứ liên quan tới Triều Tiên.
Ví dụ như các bộ sưu tầm tem của Triều Tiên, đây là một cái nơi lý tưởng để các bạn có thể mua các đồ lưu niệm để mang về làm kỷ niệm. Và như đã tâm sự với các bạn ở một video trước thì có một điều mình không hiểu là tại sao các bạn Triều Tiên lại không bán các CD về âm nhạc của mình. Tại vì khi trong cái thời gian này Triều Tiên ấy, mình nghe rất nhiều các loại nhạc của Triều Tiên ở khắp nơi, và phải nói là nhạc Triều Tiên rất là hay, nghe rất là vừa tai, và có những bài hát mà bây giờ cái giai điệu mình vẫn còn đọc lại trong đầu, rất là du dương, rất là hay. Và mình đã tìm mọi cách, hỏi mọi nơi là có thể mua được cái CD âm nhạc ở đâu, thì mọi người đều bảo là không có cơ hội mua đâu, tại vì chúng tôi không bán âm nhạc. Và do vậy mà khi vào hiệu sách này thì mình rất là hy vọng là có thể tìm thấy một cái CD âm nhạc nào đó. Và bây giờ các bạn tiếp tục theo dõi xem là liệu mình có thành công hay không nhé. Ở đây có rất nhiều các sản phẩm của Triều Tiên. Ngoài sách báo ra thì còn có nhân sâm, như các bạn thấy đây. Nhân sâm, rượu. Nhân sâm họ bán ở khắp mọi nơi, rất là nhiều. Và đương nhiên là có những cái bức tranh cổ động rất độc đáo, thú vị, rất là hay. Các bạn thấy có rất nhiều các ấn phẩm bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau, nhưng chủ yếu vẫn bằng đương nhiên là tiếng Triều Tiên, sau đó là tiếng Trung Quốc, tiếng Nga, tiếng Anh. Các ấn phẩm, sách báo về đất nước và về các vị lãnh tụ. Ví dụ như đây còn có một cái quyển sách học tiếng Hàn Quốc, có tiếng Nga và tiếng Đức. Về rất nhiều sách bằng tiếng Nga. Và sách về các vị lãnh tụ của Triều Tiên cũng rất là nhiều. Các bạn có để ý thấy một điều là ở đây cái tình hữu nghị giữa Nga và Triều Tiên được đề cao hơn rất là nhiều so với Trung Quốc và Triều Tiên. Đấy là cái điều mình cảm thấy, mình nhận thấy được. Tại vì ở đây mọi cái ấn phẩm này, âm nhạc nọ kia này đều có liên quan đến Nga, và rất là nhiều nơi họ chơi nhạc Nga. Thậm chí ở đây còn có một nhà hữu nghị của Triều Tiên và Nga. Và đây là một cái kệ mà mọi người rất là chờ đợi, tại vì ở cái kệ này là họ bán các cái loại tranh cổ động dưới dạng postcard, rất là đẹp và hoành tráng. Cái cửa hàng này có một cái gian hàng khác bán các đồ lưu niệm khác, ví dụ như quần áo truyền thống của Triều Tiên. Và ở đây còn có các loại mỹ phẩm. Mỹ phẩm ở Triều Tiên chắc hẳn là không thua kém ở Hàn Quốc. Họ bán rất là nhiều. Rất tiếc là mình không dùng mỹ phẩm, do vậy mà không quan tâm lắm tới các loại mỹ phẩm này. Và các loại rượu thuốc ở đây cũng rất là nhiều. Nhưng chủ yếu vẫn là các loại rượu thuốc liên quan tới nhân sâm. Ngoài ra thì còn có một số cái loại đồ làm bằng thủ công. Ở đây có cả một con chim đại bàng. Đây là chim thật. Cuốn sách nho nhỏ học tiếng Hàn Quốc, phải nói là tiếng Triều Tiên mới đúng. Có cả tiếng Nga và tiếng Đức, rất là lợi hại đối với mình, rất là hợp với mình, và mình sẽ mua cái quyển này.
하나씩 한 품에 안고 총을 다해 보살피시네. 노래하자 김종국 위대하신 용도자. 사랑하자 김종국 친근한 호부일. 우리는 한마음 믿고 따르네 친근한 호부일. 배붙인 금종은 바다 같아라. 수신 그 믿음은 하늘 같아라.